Bạn có thể tập gym nhiều năm, bạn có thể plank mỗi ngày, bạn có thể gập bụng đến mức cơ bụng nổi rõ từng múi, nhưng rồi chỉ cần cúi xuống xách một thùng nước, bê một bao gạo hoặc bế con lên khỏi sàn, lưng bắt đầu ê ẩm. Cảm giác này quen thuộc đến mức rất nhiều người dần chấp nhận nó như một phần bình thường của cuộc sống. Họ tự nhủ rằng chắc do mình yếu, do hôm nay mệt, hoặc đơn giản là do tuổi tác. Tuy nhiên, trong rất nhiều trường hợp, vấn đề không nằm ở việc bạn yếu hay mạnh, mà nằm ở cách bạn hiểu và sử dụng core trong những tình huống rất đời thường. Thậm chí, có những người bị đau lưng không phải vì họ không gồng core, mà vì họ đã gồng core không phù hợp trong suốt một thời gian dài mà không hề nhận ra. Core không phải là cơ bụng mà là một hệ thống. Trong phòng gym, core thường bị đồng nhất với việc siết bụng thật chặt, plank càng lâu càng tốt, hoặc tạo ra một vòng eo săn chắc. Core dần được hiểu như một nhóm cơ cần phải căng cứng liên tục để bảo vệ lưng. Nhưng cơ thể con người ngoài đời sống thực không vận hành theo cách đó. Không ai có ý thức siết bụng cứng đờ trước khi đứng lên khỏi ghế, cúi nhặt đồ hay bước lên cầu thang. Tuy nhiên, ở những người có khả năng vận động tốt, core vẫn được kích hoạt một cách tự động, sớm và vừa đủ ngay trước khi tay hoặc chân bắt đầu tạo lực. Sự khác biệt nằm ở chỗ, đó không phải là sự gồng cứng có chủ ý, mà là một phản xạ vận động được điều phối bởi hệ thần kinh. Trong giải phẫu học và khoa học vận động, core chưa bao giờ được định nghĩa dựa trên vẻ ngoài. Core không phải là một nhóm cơ để khoe hình thể, mà là một hệ thống chức năng. Hệ thống này bao gồm các nhóm cơ nông, cơ sâu, sự điều phối của hệ thần kinh và cơ chế hô hấp, cùng phối hợp để ổn định cột sống ở mức độ phù hợp, hỗ trợ truyền lực giữa tay và chân, bảo vệ thân người khi cơ thể tạo lực hoặc chịu lực. Có thể hình dung core giống như bộ khung chịu lực của một ngôi nhà. Tay và chân có thể rất khỏe, giống như những cánh tay đòn mạnh mẽ, nhưng nếu phần khung trung tâm không đủ ổn định, lực tạo ra sẽ dồn về những điểm dễ tổn thương nhất. Trong cơ thể con người, một trong những điểm đó rất thường xuyên chính là cột sống thắt lưng. Rất nhiều cơn đau lưng không xuất phát từ tai nạn hay chấn thương lớn, mà từ những chuyển động rất bình thường. Cúi nhấc đồ, xách vật nặng, xoay người hơi vội, hoặc đứng, ngồi trong thời gian dài. Những chuyển động này, nếu lặp đi lặp lại trong thời gian dài mà thiếu sự kiểm soát phù hợp của thân người, sẽ khiến cột sống phải gánh những tải mà lẽ ra nó không cần gánh. Các nghiên cứu dịch tễ học về đau lưng cho thấy, đau lưng mãn tính thường là kết quả của sự tích lũy, tư thế sinh hoạt, thói quen vận động, mức độ căng thẳng, giấc ngủ và khả năng kiểm soát vận động theo thời gian. Core không phải là nguyên nhân duy nhất, nhưng là một yếu tố nguy cơ quan trọng trong bức tranh tổng thể đó. Trong đời sống hàng ngày, core hoạt động gần như liên tục mà chúng ta không hề nhận ra. Khi ngồi trước máy tính, core giúp giữ thân người không đổ gập về phía trước. Khi đứng lên khỏi ghế, core tham gia ổn định thân người để lực từ chân được truyền lên hiệu quả. Khi xách đồ, bế con hay leo cầu thang, core giúp hạn chế việc thân người bị gập, nghiêng hoặc xoắn quá mức. Một điểm rất quan trọng nhưng thường bị bỏ qua là core không phải lúc nào cũng cần hoạt động ở mức cao. Trong nhiều tình huống, core chỉ cần được kích hoạt phù hợp với yêu cầu của chuyển động cụ thể và với mức độ phù hợp. Các nghiên cứu về kiểm soát vận động cho thấy, ở những người vận động tốt, một số nhóm cơ core thường được kích hoạt phù hợp với thời điểm để chuẩn bị cho chuyển động của tay hoặc chân. Sự chuẩn bị này giúp tạo ra một nền tảng ổn định cho cột sống, từ đó giảm tải lên các cấu trúc thụ động như đĩa đệm và dây chằng. Điều này không đồng nghĩa với việc core phải luôn căng cứng. Ngược lại, core hoạt động hiệu quả nhất khi nó đủ căng để ổn định, nhưng vẫn đủ linh hoạt để cho phép cơ thể thở và di chuyển tự nhiên. Một core luôn duy trì mức căng cao kéo dài không cần thiết có thể tạo cảm giác chắc chắn trong ngắn hạn, nhưng về lâu dài lại làm tăng mệt mỏi, giảm khả năng điều chỉnh linh hoạt và có thể góp phần vào đau mãn tính. Trong những tình huống tạo lực lớn, chẳng hạn như nâng tạ nặng, việc tăng độ cứng của core là cần thiết. Vấn đề chỉ xuất hiện khi cơ thể duy trì mức căng đó trong các hoạt động thường ngày, nơi mà mức ổn định vừa phải là đủ. Một hiểu lầm phổ biến là cho rằng tập bụng nhiều đồng nghĩa với core mạnh. Các bài gập bụng chủ yếu tác động lên những cơ nông có vai trò tạo chuyển động và hình dáng bên ngoài. Chúng chỉ phản ánh một phần rất nhỏ chức năng của core trong việc ổn định cột sống. Không hiếm gặp những người có cơ bụng rõ ràng nhưng vẫn đau lưng trong sinh hoạt hàng ngày. Điều này cho thấy core không thể được đánh giá bằng vẻ ngoài mà bằng cách nó hoạt động trong những tình huống thực tế, khi cúi nhấc đồ, khi đứng, ngồi lâu hay khi xoay người mang vật nặng. Tương tự, squat nặng hay deadlift nặng có thể giúp core phát triển khả năng chịu lực, đặc biệt ở những người có kỹ thuật tốt. Tuy nhiên, việc core tham gia trong các bài nâng tạ không đồng nghĩa với việc người tập đã học được cách sử dụng core đúng thời điểm và đúng vai trò trong mọi bối cảnh của đời sống hàng ngày. Từ góc nhìn sinh cơ học, một core khỏe là core có khả năng duy trì sự ổn định tương đối của cột sống trong thời gian đủ dài với mức căng phù hợp, trong khi cơ thể vẫn thở và di chuyển một cách tự nhiên. Làm cho cơ bụng cháy rát hay mỏi nhừ không đảm bảo rằng core đang thực hiện đúng chức năng chính của nó.
Giải pháp đầu tiên không nằm ở phòng gym mà nằm ở cách chúng ta sử dụng core trong đời sống hàng ngày. Trước khi nghĩ đến các bài tập, việc quan trọng là hình thành thói quen chuẩn bị thân người trước khi tạo lực. Điều này không phải là gồng cứng hay nín thở, mà là cảm giác thân người được nâng đỡ nhẹ từ bên trong, đủ để tạo sự ổn định cho chuyển động tiếp theo. Các nghiên cứu về học vận động cho thấy, khi một hành vi được lặp lại đủ nhiều lần trong bối cảnh phù hợp, hệ thần kinh sẽ dần tự động hóa hành vi đó. Theo thời gian, việc kích hoạt core có thể diễn ra tự nhiên hơn, không cần suy nghĩ có ý thức. Sau khi đã có nhận thức tốt hơn trong sinh hoạt, tập luyện core nên tập trung vào các bài yêu cầu giữ thân người ổn định trong khi tay hoặc chân di chuyển. Đây là lý do vì sao các bài như plank, side plank hoặc các biến thể chống xoay thường được sử dụng trong huấn luyện vận động. Điểm mấu chốt không nằm ở việc giữ được bao lâu, mà ở cách giữ, cột sống duy trì tư thế trung tính, nhịp thở tự nhiên và mức căng vừa đủ để ổn định. Một core hoạt động đúng cho phép bạn thở đều, nói chuyện bình thường và vẫn kiểm soát được thân người. Nhịp thở đóng vai trò quan trọng trong việc phân phối áp lực trong ổ bụng. Core không hoạt động hiệu quả khi bạn liên tục nín thở hoặc gồng cứng quá mức. Một core khỏe là core vừa đủ căng để ổn định, vừa đủ linh hoạt để thích nghi với chuyển động. Kiểm soát core tốt không chỉ giúp giảm nguy cơ quá tải lên cột sống, mà còn cải thiện hiệu suất vận động và chất lượng sinh hoạt về lâu dài. Những người duy trì được khả năng sử dụng core hiệu quả thường có nguy cơ đau lưng thấp hơn, khả năng vận động độc lập tốt hơn khi lớn tuổi và ít phụ thuộc hơn trong cuộc sống hàng ngày. Nếu sau khi đọc đến đây, bạn bắt đầu chú ý hơn đến cách mình chuẩn bị thân người trước khi cúi nhấc đồ, xách vật nặng hay vận động, thì đó đã là một thay đổi rất lớn. Bởi vì đôi khi, chỉ cần hiểu đúng một khái niệm nền tảng, chúng ta đã có thể tránh được rất nhiều cơn đau không đáng có. Và lần tới, trước khi nhấc một vật nặng, hãy nhớ, core không cần gồng mạnh, core cần được dùng đúng cách. Nếu bạn quan tâm đến những kiến thức sức khỏe được trình bày một cách dễ hiểu, không giật gân, không thổi phồng và tập trung vào việc sống khỏe bền vững về lâu dài, hãy cân nhắc đăng ký kênh và bật chuông theo dõi. Mỗi tuần, kênh sẽ tiếp tục chia sẻ những nội dung giúp bạn nhìn lại những điều tưởng chừng rất quen thuộc nhưng lại ảnh hưởng lớn đến cơ thể chúng ta theo thời gian. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi đến cuối video. Và nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng ngại chia sẻ cho người thân hoặc bạn bè, bởi đôi khi chỉ cần hiểu đúng một điều nhỏ, chúng ta đã có thể tránh được rất nhiều vấn đề không đáng có về sau. Những nội dung trên được tổng hợp từ các nghiên cứu về giải phẫu học, sinh cơ học, kiểm soát vận động và sức khỏe cộng đồng, mang tính giáo dục và không nhằm thay thế tư vấn y tế. Những ví dụ, tình huống và phân tích trong video mang tính minh họa chung, không thay thế cho việc thăm khám, tư vấn trực tiếp từ bác sĩ hoặc chuyên gia y tế có chuyên môn. Mỗi người có thể trạng, tiền sử, sức khỏe và mức độ vận động khác nhau. Vì vậy, việc áp dụng các thông tin trong video cần được cân nhắc phù hợp với điều kiện cá nhân. Nếu bạn đang gặp vấn đề về sức khỏe, đau lưng kéo dài, chấn thương hoặc bệnh lý nền, hãy tham khảo ý kiến của bác sĩ hoặc nhân viên y tế có chuyên môn trước khi thay đổi thói quen vận động hoặc tập luyện.